em, đây là bộ xích lắp vào xe win nhé. Đây, xích nhiều mát đây. Đấy, 32 mát này. Này lắp vào xe win nhá. Cực kỳ là chắc luôn. Cái này nó chắc khoảng gần 3 ký đấy nhá anh em nhá, hơi nặng nhá. Đấy, đi đường mưa là ok luôn. Hai đầu này thì mình làm hai cái móc thôi. Hai móc thôi nhá. Hai móc này không cần hàng cũng được nhá. Dài lắm. À, bên này hàng xong hết rồi nhá anh em nhá. Đây. Cái này lắp vào xe win là nó vừa luôn.